Hi, xin chào các bạn. Chào mừng quý cô bác anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh Hono 999. Hiện tại là mình đang có mặt trên đường Nguyễn Chí Thanh, thuộc quận 10 thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay em mời các anh chị cùng em đi một vòng ngắm nhìn đường phố Sài Gòn vào những ngày giãn cách theo chỉ thị 16 và cũng như nắm được tình hình Sài Gòn hiện nay như thế nào nhé. Và cũng cập nhật thêm tình hình dịch Covid-19 cho các anh chị biết và nắm thêm thông tin. Hôm nay là ngày 13 tháng 8 năm 2021 thì tình hình ở khu vực Sài Gòn và các tỉnh ở miền Tây thì tình hình dịch Covid đang diễn biến hết sức là phức tạp các anh chị. Hiện tại thì một ngày toàn nước Việt Nam có tầm khoảng 8 đến 9 ngàn ca nhiễm mới, và anh chị thấy khu vực này là khu vực người ta lấy mẫu bên tay phải em nè, và người ta lấy mẫu xét nghiệm Covid. Đây là điểm lấy mẫu xét nghiệm Covid dịch vụ với các anh chị. Cho những người nào cần xác nhận có giấy xét nghiệm âm tính để mình đi làm hay là mình đi công việc gì đó thì đến những cái điểm xét nghiệm như thế này để mình xét nghiệm, mình lấy được cái giấy âm tính của Covid. Và đây là đường Nguyễn Chí Thanh, hướng chạy ra quận 5 thành phố Hồ Chí Minh. Và mấy bên trái các anh chị thấy là bệnh viện răng hàm mặt trung ương, và bệnh viện răng hàm mặt trung ương nằm kế bên cái bệnh viện Chợ Rẫy của thành phố Hồ Chí Minh đó các anh chị. Là một trong những cái bệnh viện rất là cổ xưa của Sài Gòn. Bệnh viện Chợ Rẫy xây trên nền đất rộng 50.000 m², và với cái tòa nhà kiểu Pháp cao 2 tầng, vốn trước đây là chợ mua bán của người Hoa, có tên là Chợ Rẫy, và từ đó người dân vẫn quen gọi là bệnh viện Chợ Rẫy, và tên này được dùng cho đến ngày hôm nay. Và đến năm 1971 thì bệnh viện được xây dựng lại mới cho diện tích là 53.000 m² với tòa nhà 11 tầng, trở thành một trong những bệnh viện lớn nhất khu vực Đông Nam Á lúc bấy giờ. Hiện nay là bệnh viện Chợ Rẫy là bệnh viện đa khoa hoàn chỉnh, xếp hạng đặc biệt, tuyến kỹ thuật sau cùng của các tỉnh phía Nam và trực thuộc Bộ Y tế. Bởi vì hồi xưa các anh chị biết sao là bệnh viện Chợ Rẫy, hồi xưa khu đất đó là thuộc một cái chợ của người Hoa, người ta kêu bằng là Chợ Rẫy, và sau này được sửa lại thành cái bệnh viện thì người ta quen gọi là Chợ Rẫy luôn. Cái tên Chợ Rẫy có từ đó đến giờ luôn đó các anh chị. Và khu vực này là đường Nguyễn Chí Thanh, các anh chị người ta thấy xếp hàng hôm nay đi chích ngừa đó các anh chị. Khu vực thành phố thì đang đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine cho người dân. Trời người tiêm chủng, xếp hàng dài để đi tiêm vaccine. Bây giờ thì người ta sẽ đem vaccine về tận gọi là tận địa phương, tận phường, tận quận của mình ở, tận phường của mình ở để mà tiêm chủng cho người dân, rất thuận tiện trong việc đi lại, không phải đi xa như lúc trước. Người ta thì bây giờ người ta gom lại 2-3 phường vậy đó, thành lập lại một cái điểm tiêm vaccine cho người dân, tránh tụ tập đông, cũng như là người dân phải đi xa và đi nhiều ở ngoài đường. Mình chỉ đi một khoảng cách nhất định thôi, có thể là mình đi bộ đến điểm tiêm vaccine cũng được. Phía trước mặt các anh chị là đường Nguyễn Thị Nhỏ thuộc quận 11, và một bên là quận 6 và một bên là quận 11. Đường Nguyễn Thị Nhỏ em đang quẹo hướng đây là hướng đi ra chợ lớn đó các anh chị, đi ra đường Hồng Bàng. Anh chị thấy những cái ngày giãn cách ở Sài Gòn thì đường xá khá là vắng vẻ, và nhà cửa thì đóng kín hết, và không được phép kinh doanh mua bán, cũng như là người ta cũng sợ ảnh hưởng đến dịch bệnh thì người ta cũng ngại, người ta cũng không kinh doanh nữa các anh chị. Và phía trước mặt các anh chị là đường Hồng Bàng, và em sẽ quẹo phải vào đường Hồng Bàng, em sẽ đi ra hướng vòng xoay Phú Lâm cho các anh chị xem. Bây giờ thì tầm khoảng là 8 giờ sáng, nên các anh chị thấy lượng phương tiện di chuyển trên đường Hồng Bàng cũng khá là đông anh chị. Bầu trời thì trong xanh, và trời trong xanh mây trắng rất là đẹp. Nhiệt độ bây giờ thì tầm khoảng 32 độ C thôi. Buổi sáng cũng khá là mát mẻ. Cái đường Hồng Bàng là cái đường huyết mạch của thành phố Hồ Chí Minh, cũng như là cái đường cửa ngõ phía tây nam của khu vực thành phố, và nên là lượng phương tiện di chuyển trên cái đường này nếu như bình thường thì khá là đông. Bây giờ thì
cũng vắng, chỉ lác đác vài chiếc xe chạy, nhưng mà nhìn chung thì giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thì trên đường này cũng còn khá là đông, đông xe. Và đây là cầu vượt của gọi là Bồng Binh Cây Gõ đó các anh chị. Hồi xưa khu vực này là gọi là Bồng Binh Cây Gõ, bây giờ thì có cây cầu vượt nên người ta gọi là cầu vượt Cây Gõ. Cầu vượt Cây Gõ từ đường Hồng Bàng, rồi đường 3 tháng 2 sẽ dọc qua bên đường Hồng Bàng tiếp tục và đi ra Phú Lâm. Phía dưới cầu vượt này là đường Minh Phụng, Minh Phụng đi qua địa bàn của quận 6, đi vào trung tâm quận 6. Sáng hôm nay thì thời tiết khá là đẹp, các anh chị thấy trời mây xanh và trời xanh mây trắng rất là đẹp không? Thời tiết thì khá là dễ chịu, nhưng mà đến tầm trưa thì ở Sài Gòn khá là nóng các anh chị. Lúc này thì nhiệt độ ở Sài Gòn vào mùa hè cũng tầm 33-34 độ C, trời cũng khá là oi. Tranh thủ buổi sáng trời đẹp còn mát mẻ, đi quay lại những hình ảnh chia sẻ về Sài Gòn cho các anh chị xem, cũng như nắm được tình hình ở Sài Gòn vào những cái ngày dịch bệnh, những cái ngày giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 như thế nào. Và đây là cây cầu Ông Buôn đó các anh chị, cầu Ông Buôn và bắc qua kênh Tân Hóa. Phía trước mặt các anh chị là vòng xoay Phú Lâm. Vòng xoay Phú Lâm là một cái vòng xoay nằm ở phía tây nam của khu vực thành phố Hồ Chí Minh, khá là nổi tiếng từ xưa đến giờ. Cái đường Hồng Bàng, đường Nguyễn Văn Luôn, đường tỉnh lộ 10 và đường Tân Hòa Đông. Em sẽ quẹo vào đường Tân Hòa Đông cho các anh chị xem. Phía bên trái là chợ Phú Lâm, bên trái là một cái siêu thị và phía sau siêu thị là cái chợ Phú Lâm đó các anh chị. Bên phải là công viên Phú Lâm. Đường Tân Hòa Đông này thì sẽ chạy đến khu vực của quận Tân Phú, quận Bình Tân. Bắt đầu mình sẽ đi ra cái được gọi là ra vùng ven của Sài Gòn. Hôm nay thì em sẽ chia sẻ những cái hình ảnh và những cái ngày giãn cách cho các anh chị xem. Nhưng mà những cái ngày giãn cách thì gần đến cuối những cái ngày giãn cách thì giống như là kiểu như bà con mình không chịu nổi ở nhà nữa các anh chị, cũng bắt đầu gọi là bươn ra đường rồi. Bươn ra đường hôm nay thì giãn cách cũng hơn 30 ngày rồi. Giãn cách cũng hơn 30 ngày rồi các anh chị. Giãn cách từ ngày 9 tháng 7 thì theo chỉ thị 16 lockdown từ ngày 9 tháng 7 rồi. Và hôm nay là 12 tháng 8 rồi, cũng 33-34 ngày rồi, nên người dân được gọi là ở trong nhà cũng gọi là túng quẫn rồi. Quen đi ra ngoài ở trong nhà cũng cảm giác là túng quẫn khó chịu. Rồi phần nào đó thì kinh tế cũng suy giảm đi rất là nhiều, và tích trữ hôm nay ăn uống thì kinh tế cũng suy giảm, nên bắt đầu người dân gọi là mon men ra đường để mà kiếm ăn rồi. Và cứ ở trong hang hoài thì hết thực phẩm, hết kinh tế rồi, nên cũng mon men ra ngoài, bò ra ngoài kiếm ăn. Theo dự kiến là sẽ lockdown Sài Gòn đến ngày 15 tháng 8. Và hy vọng thì còn 3 ngày nữa tình hình dịch ở Sài Gòn đỡ hơn thì chính quyền thành phố bắt đầu sẽ giãn cách từ ngày 15 tháng 8. Còn nếu mà tình hình dịch vẫn diễn biến phức tạp thì chắc có thể là sẽ kéo dài thêm cái thời gian lockdown. Và còn 3 ngày nữa các anh chị, 3 ngày nữa sẽ biết kết quả Sài Gòn như thế nào. Thì cũng tiện đây em chia sẻ đến anh chị một số thông tin về dịch Covid-19 ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh ở miền Tây. Tính từ ngày 18 giờ 30 ngày 11 tháng 8 đến 6 giờ ngày 12 tháng 8, trên hệ thống quản lý ca bệnh quốc gia ghi nhận là 4.642 ca nhiễm mới. Trong đó có 3 ca nhập cảnh và 4.639 ca ghi nhận trong nước. Tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nhiều nhất với 2.318 ca, Bình Dương 912, Đồng Nai 425, Long An 354 và rất nhiều các tỉnh ở miền Tây cũng như là một số tỉnh ở miền Trung lác đác có những cái ca nhiễm mới đó các anh chị.
Tính đến ngày 12 tháng 8 thì Việt Nam có 241.543 ca nhiễm, và trong đó thì có 2.384 ca nhập cảnh và 239.159 ca nhiễm trong nước, và có 82.380 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Và tổng số liều vaccine được tiêm cho người dân là 12.098.821 liều. Và riêng khu vực thành phố Hồ Chí Minh thì tình hình dịch Covid mỗi một ngày nằm cũng tầm khoảng 3.000 mấy đến 4.000 ca, và cứ lên quẩn khúc đó thì tình hình dịch cũng được gọi là đang đi ngang rồi các anh chị. Đang đi ngang, có thể được gọi là đã chạm được mốc đỉnh dịch. Bản phát đồ Covid ở khu vực thành phố thì đang đi ngang, và có những cái ngày có xu hướng là giảm. Và như ngày hôm qua thì cũng chỉ có 3.000, hơn 3.500 ca nhiễm, giảm rất là nhiều so với cái ngày trước đó. Đó là tình hình ở một số về dịch Covid cho các anh chị xem. Thì ở thành phố cũng như là các tỉnh ở miền Nam thì đang tiếp tục đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng vaccine cho người dân, nhằm phủ toàn bộ người dân được tiêm chủng vaccine, và để dẫn tới là miễn dịch cộng đồng, mở cửa xã hội trở lại cho người dân hoạt động mua bán kinh doanh. Chứ đóng cửa lâu quá thì tình hình cũng rất là căng thẳng các anh chị. Ai cũng vậy, chủ làm ăn thì cũng rầu, và người làm thuê cũng rầu. Tình hình kinh tế càng ngày càng khó khăn. Chính vì vậy mà thành phố phải đẩy nhanh tiến độ để mà tiêm chủng vaccine, để cho người dân được mở cửa hoạt động trở lại. Thì theo mục tiêu của chính phủ thì các tỉnh phía Nam thì đến ngày 1 tháng 9 thì sẽ mở cửa hoạt động trở lại, đẩy lùi dịch bệnh và cho phép mở cửa hoạt động trở lại. Riêng khu vực thành phố thì dự kiến sẽ đến 15 tháng 9, và làm sao từ nay đến ngày 15 tháng 9 thì phải tiêm cho hơn 70% cho người dân ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh, để tiếp tục sau đó thì mở cửa hoạt động trở lại các anh chị. Chứ đóng cửa lâu quá thì tình hình kinh tế suy giảm rất là nhiều. Bà con thì ở trong nhà cũng lâu quá rồi, và cũng hơn 60 ngày rồi. Từ chỉ thị 15 kéo dài qua chỉ thị 16 thì cũng hơn 60 ngày rồi. Bà con mình ở trong nhà cũng khá là lâu, khá là bức bối. Và hiện tại thì các anh chị nhìn thấy bầu trời bắt đầu kéo mây xám xịt rồi đó các anh chị. Bắt đầu là sẽ có những cơn mưa xuống, làm cho dịu mát ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh. Trời bắt đầu kéo mây rồi. Hồi nãy mới là trời mây xanh, trời xanh mây trắng rất là đẹp. Bây giờ thì trời đã kéo mây đen xám xịt rồi. Thì hôm nay em cũng đi lanh quanh Sài Gòn, ở khu vực địa bàn của quận 6, khu vực Phú Lâm, để quay lại những cái hình ảnh về Sài Gòn giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 cho các anh chị xem, cũng như nắm được tình hình ở Sài Gòn như thế nào. Và những cái khu vực này thì thấy người dân di chuyển đi lại cũng gọi là cũng hơi khá nhiều. So với các quận trung tâm thì người dân ít đi hơn. Thì nãy giờ em cũng đi lòng vòng chia sẻ cho các anh chị xem về Sài Gòn và tình hình Covid ở Việt Nam. Thì em cũng xin dừng đoạn video clip ở đây, và hẹn gặp lại quý cô bác anh chị ở những video tiếp theo nhé. Những video rong ruổi đường phố Sài Gòn, cũng như là chia sẻ về thông tin về Sài Gòn cho các anh chị nắm được tình hình, và nhớ các anh chị ở xa quê hương, xa đất nước đỡ nhớ Sài Gòn, cũng như là cập nhật thông tin mới nhất. Và em xin chào và hẹn gặp lại